được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình ca Huế của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế. Thưa quý vị, những bài bản ca Huế, những làn điệu dân ca là một kho tàng, một bộ phận quan trọng của nền âm nhạc cổ truyền dân tộc Việt Nam. Dẫu thời gian trôi qua, cuộc sống hiện đại hơn, đổi khác hơn. Con người được tiếp xúc với hàng chục thể loại âm nhạc khác nhau. Nhưng thật tự hào khi ca Huế, dân ca Huế vẫn luôn có một chỗ đứng mạnh mẽ trong lòng khán giả yêu nghệ thuật. Những khúc dân ca ngọt ngào của xứ Huế như mê hoặc và mang đến nhiều cảm xúc cho người nghe ấy chính là những gì bình dị, gần gũi, là vẻ đẹp thanh tao, thuần khiết của con người và cảnh vật xứ Huế. Và có lẽ sông Hương luôn là một hình ảnh nổi bật trong bức tranh nghệ thuật muôn màu của Huế. Sông Hương nổi ngự trở thành biểu tượng trường tồn mãi mãi của cổ đô Huế. Và cứ nhắc đến Huế, người ta liền nhớ đến dòng sông Hương thơ mộng. Trong chương trình hôm nay, Thùy Trang thân mời quý vị khán giả cùng hòa âm theo những bài bản, làn điệu viết về vẻ đẹp của sông Hương. Để từ đó mỗi người sẽ có thêm một góc nhìn mới, một cảm nhận mới về chính con sông huyền thoại của xứ thần kinh. Nỗi nhớ mơ màng nỗi
Sông Hương hiền hòa ấy vẫn chảy quanh trong lòng thành phố, trở thành điểm nhấn tô thêm nét đẹp cho miền đất này. Nét đẹp vốn dĩ của dòng sông xanh đã đem lại cho Huế cái chất nên thơ trầm lắng được lan tỏa từ những làn điệu dân ca, bài bản ca Huế. Lời ca sông Hương cũng chính là lời mời gọi tri âm về với Huế, về với dòng Hương gió mát trăng trong. Huế đời người bên bến sông Hương, nơi đập đá trăng lăng, nơi ngự bình ráng đò. Kinh thành rêu phong trong sương mờ tỏ.
thoáng cung đàn dịu dặt tiếng tơ ngọt tiếng đàn vang ơi cung đàn giữa tràng giang sông trong nước trời mây kia lâu đài ai xây bao kỳ công đông ma vì nhà kim long tình quê hương thêm buồn lời ca xưa thêm ngược chàng ơi đập đá chớ trăng Huế ơi lòng những băng khuâng nẹt hoa băng còn đây dầu dòng đường bao lần ngược với đời kia còn đây dẫu dòng hương bao lần ngược với đề dẫu dòng hương bao lần ngược với đề mãi chèo hứa dịu dặt khúc hò hương giang bộ nhịp hương giang bộ nhịp dòng thank you.
nhịp tri âm sông Hương, vô nhịp tri âm lặng sâu bao niềm vương vấn. Nếu như chẳng có sông Hương, gửi tình cho Huế, gửi thương nơi nào. Thật may mắn khi Huế có dòng sông Hương thơ mộng đã được định hình trong văn học nghệ thuật với nhiều tác phẩm đẹp và hay. Riêng với loại hình nghệ thuật ca Huế, xưa đến nay đã có rất nhiều bài ca ngợi về vẻ đẹp thuần khiết, trữ tình của dòng Hương Giang qua nhiều làn điệu bài bản khác nhau. Chương trình hôm nay chỉ là một trong số ít của những bài bản làn điệu phong phú, giàu bản sắc Việt về sông Hương. Hy vọng rằng đã phần nào giúp quý vị có thêm những cảm nhận về vẻ đẹp thơ mộng vĩnh hằng của dòng Hương Giang. Phù sa, sông Hương là thi ca, là âm nhạc, và dòng sông ấy mang đến cho ta sự trân trọng những giá trị văn hóa tinh thần của Huế. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Còn đây dầu